Nhà mình có khách à? Hai người làm gì thế này? Tương lai nào, gia đình nào, em thậm chí còn không sinh được con. Cái tôi cần là một gia đình thực sự, chứ không phải là một cuộc hôn nhân nhìn qua điện thoại. Tôi đi làm kiếm tiền thì gửi tiền về cho anh xây được ngôi nhà đẹp như thế này. Bây giờ anh bảo tôi là người quen cũ sao? Cô đi. Dạ vâng. Vui vẻ nhá. Vâng, em cảm ơn anh ạ. Em chào anh nhé. Cuối cùng thì cũng đã về đến nơi. Sau 6 năm mà cảnh sát vẫn vậy, vẫn đẹp như ngày nào. Mình cũng đã sắp được trở về với ngôi nhà mơ ước của mình rồi. Ngôi nhà đẹp hơn những gì mình đã tưởng tượng. Tiền mình gửi về cho anh Trung, không ngờ anh xây được ngôi nhà đẹp như vậy. Chắc mình về bất ngờ này chắc chắn là anh sẽ vui lắm thôi. Anh Trung ơi, không biết anh đi đâu rồi nhỉ?
Ơ, nhà mình có khách à? Mệt quá. Hôm qua tiếp khách tiếp cửa tân mừng tân gia nhà mình ấy. 10 giờ đêm người ta mới về, hò ở Mỹ. Hôm qua mọi người đến chơi luôn. Hai em là đẹp. Nhà mình quá đẹp luôn. Trừ hết chi phí đi chắc cũng có 20 triệu này. Thế à? Người ta mừng nhiều thế quả. Em thấy có ăn một thì 10 triệu. Em có tất quả này. Nhiều không? Nhiều đi. Hai người làm gì thế này? Về từ bao giờ đấy? Ai đây anh? À, người quen cũ mà. Người quen cũ sao? 6 năm, kết hôn 6 năm. Tôi đi làm kiếm tiền để gửi tiền về cho anh xây được ngôi nhà đẹp như thế này. Bây giờ anh bảo tôi là người quen cũ sao? 6 năm rồi. Là 6 năm đấy. Em nghĩ ai có thể chờ em được mãi như vậy? Tôi chưa từng bỏ cuộc. Tôi chưa từng có suy nghĩ phản bội anh. Ngày nào tôi cũng cố gắng làm việc. Tháng nào tôi cũng gửi tiền về cho anh. Vậy mà tôi luôn nghĩ rằng là tôi xây dựng cuộc sống cho cả hai. Tương lai nào? Gia đình nào? Em thậm chí còn không sinh được con. Cái tôi cần là một gia đình thực sự, chứ không phải là một cuộc hôn nhân nhìn qua điện thoại. Cái gì? Anh nói cái gì cơ? Tôi mệt rồi. Tôi không muốn chờ đợi nữa. Cái tôi cần là một cuộc sống riêng của riêng mình. Thôi, cô đi đi. chơi với anh đi. Đi cùng anh chơi đi. Đi cùng anh nhá. Bỏ ra, anh tránh xa ra. Không, cứ anh tránh xa ra. Bỏ tay ra. Không. Bỏ tay ra. Đi cùng anh đi. Tránh xa. Không như là. Tránh xa ra, anh tránh xa ra. Tránh xa ra. Bỏ ra. Ôi bỏ mẹ rồi, nó ngã rồi. Té em ơi, té.